được yêu mến, được chú ý. Hơn nữa tôi cho rằng hắn từng bị mẹ bỏ rơi. Thế nào, đẹp trai chứ? Anh lấy mấy video này ở đâu ra vậy? Chẳng phải cô nói với tôi về giáo sư Giang khung giờ vàng phỏng vấn chương trình pháp luật sao? Tìm được rồi đấy. Tôi cũng tìm mà, sao tôi không thấy? Cô lên mạng thì làm sao tìm được? Tôi xin từ đài truyền hình đấy. Copy một bản cho cô. Tư liệu về nước có hoa hồng nhỏ. Cái gì cơ? Nước có hoa hồng nhỏ. Hồi đó đài truyền hình không biết tên của giáo sư Giang, nhưng lại ấn tượng sâu sắc về con người và bộ vest đỏ anh ấy mặc, nên đặt cho anh ấy biệt danh này, lưu truyền đến đây. Nước có hoa hồng nhỏ. Giờ thì bị em chiếm hữu làm của riêng rồi.往前我该何去又何从，回首孤身无语的星空，烟火绽放后却留下懵懂迷茫面孔，奔跑吧到这路的终点，我该平静一切，燃烧吧到生命的终结，我该感谢黑夜，曾经大声说出的誓言，该让全世界都能听见，此刻切入安适的信念，要让光明都能看见。Thầy Dương, bị từ chối rồi chứ gì. Thầy đã nói hôm nay đừng tới, em cứ không nghe. Ở nơi khác em là cứu tinh, nhưng ở đây em chỉ là sao chổi. Em còn không tự biết à? Rốt cuộc là vì sao vậy? Hỏi nó đi. Vụ án này đã phá xong từ hồi xưa rồi, là một đơn khiếu nại của anh đã gửi thẳng lên Viện Kiểm sát Nhân dân cấp tỉnh, khiến họ bị một phen bẻ mặt. Thế cũng đâu thể trách anh được. Tâm sự xong chưa? Tâm sự xong rồi thì nói chuyện chính. Được rồi, chuyện này đừng trông cậy vào họ nữa. Lần trước em nói em nghi ngờ chuyện Thích Nghiêm là sinh đôi. Thầy có tra được chút manh mối. Muốn nghe không? 20 năm rồi, tôi đã nghỉ hưu về quê rồi. Anh còn đến làm phiền tôi. Quá đáng rồi anh chủ nhiệm. Thế nào là làm phiền cậu? Chỉ là bảo cậu nhớ lại thôi mà. Anh còn quay lại hỏi tôi, chứng tỏ vụ án này đã đến đường cùng rồi, đúng không? Đường cùng gì chứ? Đây là manh mối mới mà. Cậu xem kỹ đi. Xem đi. Hung thủ có nhận thức lệch lạc nghiêm trọng về phụ nữ, gia đình đơn thân. Được rồi. Tôi hỏi cậu, mấy chục năm cậu sống ở quận Hạ Thành này, có gia đình nào, có người phụ nữ nào tự nuôi con mà cậu không nuôi nổi con không? Cậu nhớ kỹ lại xem. Để tôi nghĩ xem. Anh còn nhớ nạn nhân đầu tiên không? Nhớ chứ. Lùi lại vài năm trước nữa, khi đi điều tra khu đó, chúng tôi đã rà soát toàn bộ khu vực xung quanh. Nói chứ, trong đó có một gia đình nói với tôi, căn nhà của họ là cho thuê. Trước đây họ từng cho một người phụ nữ thuê. Người phụ nữ này rất xinh đẹp nên anh ta ấn tượng sâu sắc. Anh ta nói với tôi, người phụ nữ này không có việc làm, cũng không ra ngoài, nhưng lại có nhiều người đàn ông khác nhau đến tìm. Dính đến mại dâm mà. Cái này thì chưa dám chắc.
Tôi nhớ cô ấy có hai hàng xóm cứ liên tục kể với tôi rằng gia đình đó đã tìm một người phụ nữ không sạch sẽ, kiếm những đồng tiền không đứng đắn. Cô ta có con trai không? Có. 2 thằng con trai sinh đôi. Có điều tra người phụ nữ đó chưa? Nói rồi hả? Tổ truy quét mại dâm năm đó sau khi nhận tin báo đã tới đó một chuyến, phát hiện người phụ nữ đó đã chuyển đi từ sáng sớm. Ngoài việc biết cô ta rất xinh đẹp, đến cả một tấm ảnh cũng không có. Thêm nữa là chủ nhà cũng không ký với cô ta hợp đồng thuê nhà chính thức nào, cho nên không có bất kỳ thông tin gì. Cái việc cô ta có 2 cậu con trai sinh đôi cũng là do chủ nhà vô tình phát hiện. Lúc đó chủ nhà này từng kể với tôi một chuyện như vậy. Ông ấy nói có một ngày ông ấy tới ghi chỉ số nước, trong nhà không có ai. Ông ấy thấy trên bàn trong phòng khách có một tấm ảnh người phụ nữ này rất xinh đẹp, nên ông ấy ngắm ảnh kỹ thêm. Ông ấy nói đó là ảnh chụp chung của cô ta với 2 cậu con trai. 2 cậu con trai này giống nhau như đúc. Nói vậy tức là chỉ nhìn thấy trên ảnh chứ chưa từng thấy bọn trẻ. Những cách nói hiện giờ đều không có bất kỳ bằng chứng nào chứng thực. Nguồn thông tin đều đến từ lời kể một phía của chủ nhà và hàng xóm, nên phải bỏ dở thôi. Vì ngày mai em sẽ tới Diên Cục một chuyến nữa, bảo họ kiểm tra giấy khai sinh. Nếu là sinh đôi thì phạm vi chắc sẽ không quá lớn. Tra rồi, không có ai phù hợp với phát quả tội phạm. Vậy có địa chỉ thuê nhà của người phụ nữ đó không? Có. Không tra được con thì tra mẹ. Còn cần thiết phải tìm chủ nhà nữa không? Không cần tìm chủ nhà nữa, đi tìm mấy kẻ môi giới trong khu đó. Mấy người điều tra chuyện này đến cả mục tiêu rõ ràng cũng không có. 20-30 năm rồi, bảo tôi đi đâu kiếm người cho mấy người đây? Hồ sơ truy quét mại dâm của bên Trị An vẫn còn chứ. Chúng tôi muốn bắt đầu sàng lọc từ những người có tiền án. Đội trưởng Lý, anh thấy sao? Mới tính chỉ lưu đến năm 2000 thôi. Thứ các cô muốn tra đã vượt quá khoảng thời gian đó rồi đồng chí à. Bản giấy chắc vẫn còn chứ, mong là chưa bị chuột gặm mất. Lão Lý cũng không mất nhiều thời gian của anh. Lão Lý cái gì mà lão Lý? Tôi nói cho anh biết, tôi cũng chẳng việc gì phải giữ thể diện cho anh. Năm xưa anh ta bị hai chúng ta hại cho điêu đứng, đến bây giờ mãi chưa được thăng chức. Đều ở đây cả à? Các vị lãnh đạo, đừng trách tôi không hỗ trợ các anh. Các anh cũng thấy rồi đấy, bên tôi thiếu nhân lực, mong các đồng chí thông cảm. Tôi sẽ để lại tiểu hứa cho các anh, sẽ cùng các anh từ từ mò kim đáy bể. Nếu như cách này mà tra ra được thì tôi thực sự tâm phục khẩu phục. Tôi còn vụ án khác, xin phép. Lão Lý nói đúng đấy, đây không phải chuyện dễ dàng. Thế này đi, chúng ta chia quân làm hai đường. Bản truy quét mại dâm em rành, em sẽ lên phố thăm dò. Các anh tiếp tục ở đây lọc tài liệu, tập trung xem những người có tiền án hiện giờ đang làm gì. Nếu trong 20-30 năm những hoạt động trong cùng một khu thì tách riêng ra, biết đâu sẽ có manh mối. Ý của con bé Tiểu Châu hay đấy. Vậy anh đi cùng em. Một mình em là được rồi. Anh có thể yểm trợ cho em. Đưa cậu ta đi, đưa cậu ta đi. Đi đi, ở đây có thầy rồi. Dân, vậy đi thôi. Thầy Dương, bọn em ra ngoài trước. Ừ. Em phụ trách bên trái, anh phụ trách bên phải. Lát nữa gặp nhau ở ngã tư. Được. Anh chàng đẹp trai, mua quả bóng cho bạn gái đi. Tôi kết hôn rồi, mua cho con cũng được mà.
Em đợi anh ở ngã tư phía trước. Anh chàng đẹp trai, mua một cái đi. Trai hay gái đều chơi được. Anh xem con chó con này đẹp không? Hạng Thanh, anh ở đâu? Chó con đáng yêu quá. Tặng em à? Đi thôi, mình lên trên ngồi một lát nhé. Đi nào. Không sao đâu. Anh đẹp trai quê ở đâu vậy? Anh ấy từ chối chị rồi. Chị à, cô là ai vậy? Sao lại đẩy tôi? Tôi ghét nhất là phụ nữ khác đụng chạm vào anh ấy. Tên gì? Gài người ta phạm tội à? Diễn ghê quá nhỉ. Hỏi gì trả lời nấy. Có muốn tôi mời chị về đồ một chuyến không? Tên Phi Phi. Tên thật Phi Phi, họ Lý. Làm nghề gì? Đã bắt người rồi, còn hỏi tôi làm gì à? Tôi còn muốn hỏi các cô làm gì đây? Nghiêm túc cho tôi. Tôi muốn hỏi thăm chị một chút. Không phải truy quét mại dâm mà. Tôi đã nói rồi mà. Cảnh sát quanh đây tôi quen mặt hết. Chưa từng thấy tổ truy quét của các cô có phụ nữ. Tôi muốn biết ai quản lý chị. Sao tôi lại phải nói cho cô? Vậy là có người quản thật rồi. Tôi buộc mồm nói thế thôi. Hạng Thanh, nói mau. Tôi bình thường toàn tự tìm việc làm. Cũng có một phần là người khác giới thiệu cho tôi. Một đơn 800 tệ, tôi phải trích 300 tệ tiền hoa hồng. Ai phân biệt cho chị? Anh Hồng. Anh Hồng. Tên đầy đủ là gì? Chỉ biết gọi là anh Hồng thôi. Có phải đi học đâu mà ai cũng báo tên đầy đủ. Anh ta làm nghề này bao lâu rồi? Chắc là làm lâu rồi. Tóm lại cũng lâu hơn tôi. Là người này phải không? Tên Hồng Thành. Đưa hắn về hỏi thử. Việc này có gì khó đâu. Bây giờ đâu phải mò kim đáy bể nữa. Lão Lý. Lão Lý. À, Lão Dương. Cảnh sát Châu, cảnh sát Giang. Tên Hồng Thành này đã khai rồi. Khu vực đó hơn 20 năm trước, do một đại ca của hắn tên là Du Lượng làm nghề này. Tên Du Lượng này ngồi tù mấy năm, giờ đã ra rồi. Vậy anh có hỏi vụ sinh đôi chưa? Hỏi rồi. Mấu chốt là ở đây. Tên Hồng Thành này từng nghe Du Lượng khoác lác, nói là hồi còn trẻ hắn từng yêu một người phụ nữ, đôi cặp sinh đôi. Có địa chỉ của Du Lượng không? Có ở đây. Tôi đã in toàn bộ thông tin ra được cho các cô cậu rồi. Cảm ơn anh. Lão Lý, ở chỗ anh tôi vẫn còn chút thể diện chứ. Anh thì có thể diện gì? Tôi để mặt cảnh sát Châu thôi. Lão Lý, Lão Lý. Tôi biết các cô đang tìm ai rồi. Là Thích Chân. Năm xưa khi tôi quen Thích Chân, cô ấy đến Hoài Quang mưu sinh, đến địa bàn của tôi. Cô ấy vừa tới thì mấy cô gái dưới trướng tôi không còn làm ăn được nữa. Cho nên tôi đã đến tận nơi gây chuyện. Vừa nhìn thấy cô ấy, tôi liền hiểu ra Chân Chân rất xinh đẹp, là kiểu phụ nữ
Đàn ông chỉ cần nhìn một cái là sẽ mê ngay. Sau đó tôi lại đến gây chuyện với cô ấy vài lần. Không ngờ qua lại vài lần lại thành người quen. Lúc đó mới biết cô ấy không sống một mình, mà còn có đứa con ruột. Đáng lẽ là sinh đôi. Người anh đã chết, chỉ còn lại em trai. Đứa trẻ tên gì? Tên thật thì không rõ. Tên ở nhà là An An hay là Nghiêm Nghiêm gì đó. Chân Chân rất kiêng kỵ việc người khác hỏi về con của cô ấy, nên tôi không hỏi thêm. Vì sao cô ấy kiêng kỵ? Cô ấy lo đứa trẻ bị người ta cướp mất. Tôi nhớ có một đêm trời mưa tầm tã, cô ấy hốt hoảng chạy đến gõ cửa nhà tôi, nói là bị mất con. Tôi thấy cô ấy lo lắng, tôi cầm điện thoại định báo cảnh sát. Ai ngờ cô ấy lập tức giật lấy điện thoại của tôi, nhất quyết không cho. Cô Chân Chân này từng mất một cậu con trai, trải qua cú sốc. Chỗ này bị thần kinh nhẹ, lúc nào cũng cảm thấy có người muốn cướp nốt đứa con này của cô ấy. Sau đó tôi tìm thấy thằng nhóc trong tủ nhà họ. Trong tủ à? Đúng, trong tủ. Vậy đứa trẻ đó lúc ấy bao nhiêu tuổi, có đi học không? Lúc đó khoảng 10 tuổi. Không đi học. Chân Chân không cho, cũng không cho ra ngoài, suốt ngày chỉ ở trong nhà. Cô ấy nói tự mình vậy đó. Chân Chân thỉnh thoảng may quần áo, làm chút đồ thủ công. Thằng nhóc ở bên cạnh nhìn. Chân Chân thích chơi piano, nó cũng thích nghe. Tôi nghĩ đó chính là niềm vui lớn nhất của hai mẹ con họ. Đẹp không? Đẹp à? Hai mẹ con họ thương nhau lắm. Thằng bé đó về cơ bản chưa từng rời khỏi tầm mắt của Chân Chân. Đến cả việc nếu có người đến nhà sẽ tìm chỗ giấu thằng nhóc đi ngay. Vui thế cơ à? Tôi thích bóng đêm. Tưởng Thành, anh có biết bị nhốt trong một chiếc tủ đen kịt, kín bưng là cảm giác gì không? Ngột ngạt, sợ hãi. Tôi thích bóng đêm. Con người ta sẽ cảm thấy rất an toàn, giống như con cú mèo trong đêm. Chỉ có ta mới nhìn thấy, nghe thấy. Cả thế giới dường như nằm trong tầm kiểm soát của ta. Nhưng mà không ai biết đến sự tồn tại của ta cả. Ông xem thử, có phải thích Nghiêm không? Cái này mờ quá. Hơn nữa, lúc đó nó vẫn còn là trẻ con, không nhìn ra được. Vậy ông có biết Thích Chân đang ở đâu không? Tôi còn tưởng các cô biết chứ. Hai mẹ con họ đã mất tích nhiều năm rồi. Lần cuối ông gặp bà ấy là ở đâu, con nhớ không? Khi nào
thì tôi không nhớ rõ. Hình như là năm 1992. Địa điểm thì tôi nhớ rất rõ, ở bệnh viện Hoài Quang. Quái gì tự tử mà được đưa vào viện? Cắt cổ tay à? Cắt cổ tay. Lúc đó tôi đến bệnh viện thăm cô ấy. Cô ấy nằm trên giường, sắc mặt trắng bệch. Lúc đó tôi khuyên cô ấy. Tôi nói, cô không nghĩ cho bản thân, cô phải nghĩ cho con. Cô chết rồi thì nó phải làm sao? Cô ấy không nói một lời nào, chỉ nằm đó, trong mắt không có chút ánh sáng nào, giống như người sống mà như đã chết. May mà lúc đó cán bộ đồn công an đi từng nhà điều tra hộ khẩu. Nếu không thì cô ấy đã chết từ lúc đó rồi. Sau đó khi tôi quay lại bệnh viện, chân đã không còn ở đó. Tôi hỏi bác sĩ và y tá, họ nói cô ấy lén bỏ đi rồi, không biết để đi đâu. Từ đó về sau, cô ấy như bốc hơi khỏi trần gian. Nhưng tôi luôn cảm thấy cô ấy vẫn chưa chết. Cô ấy vẫn còn sống. Có lẽ cô ấy vốn dĩ chưa đi xa, có khi vẫn ở Hoài Quang. Những năm qua, dường như tôi đã nhìn thấy cô ấy vài lần. Có một lần từ xa, ngay đầu ngõ, đợi khi tôi chạy tới thì cô ấy đã đi mất. Có lần trên phố hình như lướt qua nhau, nhưng tôi vừa quay đầu lại không thấy cô ấy đâu. Tôi không rõ rốt cuộc đó là ảo giác hay là tôi nhìn thấy thật. Cô nói xem, một người phụ nữ vì con cái mà chấp nhận làm mọi việc, cái gì cũng làm. Cô ấy đã không còn giới hạn nữa. Nhưng mà tại sao cô ấy lại tự tử? Cô ấy chết rồi thì thằng nhóc phải làm sao? Tôi thực sự không hiểu. Trong ấn tượng của ông, Thích Chân có từng mặc đồ màu đỏ không? Có. Cô ấy thích màu đỏ. Những chiếc váy đó phần lớn đều do cô ấy tự may, rất đẹp. Hồi còn trẻ, Thích Chân từng cắt cổ tay tự sát. Trong tất cả các vụ án của chúng ta, vết thương trí mạng ở cổ tay của nạn nhân là một dấu hiệu tội phạm thống nhất. Sếp Đàm, trong quá trình gây án, Thích Nghiêm liên tục dựng lên từng hiện trường, đập chính nghi thức. Có lẽ là sự phản chiếu của hắn đối với cảnh mẹ mình cắt cổ tay tự dẫn. Thông qua việc tái hiện tình huống, không ngừng đưa bản thân trở lại khoảnh khắc đó, từ đó tìm kiếm sự an ủi và giải thoát nào đó về mặt tâm lý. Nhưng lý do hắn làm vậy thì tôi vẫn chưa nghĩ ra. Thông thường mà nói, những ký ức đau đớn không ai muốn cố ý lặp lại. Giết người cũng không phải để tự hành hạ mình. Nguyên nhân khiến Thích Chân muốn tự tử là nguyên nhân khiến Thích Nghiêm liên tục tái hiện cảnh tự sát. Nếu chúng ta làm rõ được hai điểm này thì có thể hoàn toàn nắm được con người Thích Nghiêm về mặt tâm lý. Tôi hiểu ý cậu. Thầy ơi, chúng em muốn gặp cảnh sát năm đó đã cứu Thích Chân. Được, cứ đến đồn công an địa phương. Người quản lý hộ khẩu chắc không nhiều, rất dễ tìm. Thầy không biết rồi, giáo sư Giang của chúng ta không được chào đón ở Hoài Quang lắm. Bọn em đã bị từ chối mấy lần rồi. Không ngờ giáo sư Giang cũng có lúc không thiên nhỉ. Không sao, để thầy nói với họ. Cứ gửi công văn đi nhé. Khó khăn lắm mới có được chứng cứ xác thực. Không ai dám cản trở điều tra đâu. Vâng, còn gì cần nói nữa không? Thầy ơi, bọn em cũng không còn việc gì khác. Được rồi, tìm được Thích Chân không dễ chút nào. Các em vất vả rồi. Vâng, thầy nghỉ sớm đi. Tạm biệt nhé. Trời ơi, thầy em giỏi tám chuyện ghê. Nói hơn nửa tiếng rồi. Lấy giúp em chai nước. Anh thơm quá. Hôm nay là mùi hoa. Nước có hoa hồng nhỏ mà. Giáo sư Giang biết đùa rồi. Lúc nào cũng biết mà.
Anh ấy nói dối. Châu Cẩn, anh tưởng em đặt chung phòng với anh là muốn ở bên anh. Thì đúng là ở bên anh mà. Vậy ư? Ngủ đi. Em không cố ý đâu. Hết phòng thật rồi, chỉ còn phòng tiêu chuẩn. Hơn nữa, anh ngủ ít. Em muốn anh ngủ thoải mái hơn. Sao em biết anh ngủ ít? Hai người ở bên nhau lâu rồi, chuyện gì cũng sẽ biết thôi. Anh nói xem sao. Du Lượng lại quan tâm thích Chân như vậy. Đã đợi bà ấy 20 năm rồi. Chẳng lẽ chỉ vì bà ấy xinh đẹp thôi sao? Mỗi người đều có sự cố chấp của riêng mình. Nhưng em thực sự có thể cảm nhận được ông ấy thực sự đang đợi bà ấy. Ông ấy có thể đợi cả đời. Nếu là em có sẵn lòng không? Em đã từng đợi. Sau đó em hiểu ra một câu: người có thể dũng cảm nói lời tạm biệt sẽ được thưởng cho một khởi đầu mới. Tắt đèn đi chồng. Em vừa gọi anh là gì? Chồng. Giang Hàng Thanh, anh là một người chồng tốt. Châu Cẩn, sau này chúng ta có con rồi, đặt tên gì được nhỉ? Anh nghĩ mình sẽ là một ông bố mẫu mực. Đến rồi. Cởi trói cho người bạn mới của chúng ta đi. Tay. Xuống xe đi. Đây là đâu vậy? Không phải định giết người diệt khẩu ở đây chứ? Lão Hạc, Ông không giữ lời rồi.
Việc giao cho anh làm tốt đấy. Thư Diệp, đại ca Hạ, còn cả chú Bảy đều nhiệt tình tiến cử anh. Xem ra tôi nên cho anh một cơ hội. Chú Bảy. Đúng, chú Bảy. Rốt cuộc anh là ai? Tưởng Thành. Chào mừng anh gia nhập chúng tôi. Tôi là Lão Hạt. Đúng rồi. Khả năng bắn súng của anh bình thường. Lúc hát tôi sẽ dạy anh. Đi thôi. Châu Cẩn, thầy gửi cho em một bản tài liệu, bao gồm hồ sơ điều động cảnh sát, còn cả thông tin liên lạc với viên cảnh sát đã cứu Thích Chân năm đó. Cảnh sát đó tên Giảng Lương. Hơn 20 năm trước là cảnh sát hộ tịch quận Hạ Thành Hoài Quang, sau đó chuyển đến huyện Hội Bình làm đồn trưởng đồn công an. Hội Bình không xa, các em lái xe qua 1 tiếng là tới. Ông ấy sẽ phối hợp với các em. Có phải đồn trưởng Giảng không? Tôi là Châu Cẩn, thuộc chi cục Nam Thành, thành phố Hải Châu. Chào cô, chào cô. Rốt cuộc là vụ án gì vậy? Chúng tôi muốn gặp ông rồi nói chuyện. Đồn trưởng Giảng, hay là chúng tôi gặp ông tại đồn công an được không? Tôi vừa đi làm nhiệm vụ, đang ở ngoài. Vậy hay là chúng tôi đến đồn công an đợi ông? Xin lỗi nhé, gần đây vợ tôi không được khỏe. Lát nữa tôi còn phải về nhà. Hay là thế này, nếu hai người không ngại, đến nhà tôi nói chuyện được không? Như vậy không tiện cho lắm. Không sao, không sao. Tôi là chủ nhà, cũng nên mời hai người một bữa. Không phải tôi khoe đâu, vợ tôi nấu ăn ngon lắm. Thật đấy. Quyết định vậy nhé. Lát nữa tôi sẽ gửi địa chỉ vào số điện thoại này cho cô. Được chứ? Đến nhà ông ta đi. 602. Chắc là căn này rồi. Ra đây. Chào cô. Chúng tôi đến tìm đồn trưởng Giảng. Cảnh sát Châu. Giáo sư Giang. Nào, mau. Mời vào trong. Mời vào. Chuẩn bị sẵn dép cho hai người rồi. Lão Giảng tạm thời có việc, vẫn chưa về. Hai người cứ ngồi trước, tôi đi pha trà cho hai người. Không cần đâu. Tôi là vợ của anh ấy. Cô cậu còn trẻ như vậy, cứ gọi tôi là cô. Nào vào đi. Ngồi tự nhiên nhé. Nào, mời ngồi tự nhiên. Buồn cười lắm đúng không? Ai lại treo bộ cảnh phục trên tường nhà mình chứ? Giống một kẻ tự luyến. Đâu có à. Từ ngày đầu làm cảnh sát, Lão Giảng đã có thói quen này rồi. Mỗi sáng thức dậy đều phải nhìn một lần, nhắc nhở bản thân phải trung thành với chức trách tận tụy trong công việc. Ông ấy còn nói cô thường ở nhà một mình không an toàn. Treo một bộ cảnh phục ở đây, dù có trộm giặt vào nhà cũng không dám ăn trộm. Ông ấy là người như vậy đấy, để bọn trẻ các cháu chê cười rồi. Nào, uống trà đi. À đúng rồi, trưa nay các cháu muốn ăn gì cứ nói với cô nấu cho. Chúng cháu không kén ăn đâu. Đừng quá cay là được. Cháu có thể phụ cô một tay. Được. Nhân tiện xem món cô chuẩn bị có hợp khẩu vị các cháu không. Nhà cô ít khi có thanh niên đến chơi, cũng không biết các cháu thích gì. Cháu ăn hoa quả lót dạ trước đi. Đi thôi. Cháu tự nhiên nhé.
Cô nghe lão giảng nói các cháu ở đại đội cảnh sát hình sự thành phố Hải Châu. Vâng. Làm cảnh sát hình sự công việc vất vả lắm nhỉ? Cũng ổn. Gần đây khá nhiều vụ. Lão giảng cũng vậy, cả ngày bận tối tăm mặt mũi. Công an là như thế đấy, bận rộn không phân giờ làm hay nghỉ. À đúng rồi, các cháu đi xa như vậy đang điều tra vụ án gì thế? Không phải lão giảng phạm lỗi gì đấy chứ? Không phải, không phải. Hung thủ không hẳn là gặp thất bại trong hôn nhân, mà là có vấn đề trong quan hệ mẹ con từ nhỏ. Hắn sống trong gia đình đơn thân, được một mình mẹ nuôi lớn, có vấn đề tâm lý cực kỳ nghiêm trọng. Hơn nữa rất có thể từng bị mẹ phản bội, ruồng bỏ và hành hạ, dẫn tới nhân cách méo mó. Hắn si mê phụ nữ, đồng thời cũng cực kỳ hận phụ nữ. Chân chân may quần áo, làm chút đồ thủ công. Thằng nhóc ở bên cạnh nhìn. Chân chân thích chơi piano, nó cũng thích nghe. Viên cảnh sát cứu thích chân năm đó tên là Giảng Nương. Khi tôi quay lại bệnh viện, chân chân đã không còn ở đó. Người này cực kỳ thù ghét lực lượng cảnh sát. Giáo sư Giang, nhưng tôi luôn cảm thấy cô ấy vẫn chưa chết, cô ấy vẫn còn sống. Không sao, không sao. Xin lỗi. Không sao. Không sao, không đau lắm đâu. Cô đang định bưng canh ra đây để dọn chỗ nấu món khác, không ngờ lại trượt tay. Xin lỗi nhé. Cô có đá lạnh không? Không có. Hay là các cháu đến bệnh viện đi. Các cháu mau đến bệnh viện đi được không? Cháu không có sao đâu cô. Vừa rồi cứ gọi cô là cô, cháu quên mất chưa hỏi. Họ tên cô. Cô họ Tạ. Tên đầy đủ là gì? Các người ra ngoài đi, rời khỏi đây đi. Cô bình tĩnh lại, đặt dao xuống đã. Đặt dao xuống. Các người đi khỏi đây đi. Ra ngoài đi, ra khỏi nhà tôi. Tôi không đón chào các người. Lão giảng không biết gì cả. Lúc đó cô ấy vì tự tử mà bị đưa vào bệnh viện, cắt cổ tay. Không có đá lạnh. Có thứ gì đông lạnh khác không? Làm ơn lấy giúp tôi. Ra ngoài, nghe thấy chưa? Ra ngoài. Thích chân, nếu bà muốn tiếp tục cuộc sống hiện tại, không muốn gây rắc rối cho đồn trưởng Giảng, thì bỏ con dao xuống. Đừng cố khiêu khích tôi. Đừng. Các người đừng nói với ông ấy. Không phải. Tôi không phải thích chân. Tôi không phải thích chân. Tôi tên Tạ Mộng. Các người tìm nhầm người rồi. Cô bình tĩnh lại, đặt dao xuống đã. Chúng ta nói chuyện được không? Tại sao các người lại tìm đến đây? Các người là người của hắn sao? Các người là ai? Các người không phải cảnh sát đúng không? Các người là người của hắn. Hắn sai các người định bắt tôi về, bắt con trai tôi về đúng không? Hắn là ai? Ai muốn bắt bà? Con trai cô là Thích Nghiêm đúng không? Anh ta ở đâu? Các người đến muộn rồi. Về nói với hắn, tôi đã bóp chết con trai hắn rồi. Con trai hắn đã chết từ lâu rồi. Đáng lẽ tôi không nên ôm bất kỳ hy vọng nào vào đứa trẻ mang dòng máu bẩn đó.
Đồ súc sinh không bằng heo chó. Đứa con sinh ra cũng là súc sinh, đều đáng chết. Các người cũng vậy, đều đáng chết. Các người về nói với kẻ đó, tôi sẽ không theo các người về đâu. Bây giờ tôi cũng không sợ hắn nữa. Giảng Lương là người trong sạch. Nếu các người dám động đến dù chỉ một sợi tóc của ông ấy, tôi sẽ liều mạng với các người. Nói cho tôi biết, bố của Thích Nghiêm là ai? Các người không biết sao? Các người không phải do hắn cử đến. Thích Dân, tôi là Châu Cẩn, thuộc đại đội cảnh sát hình sự chi cục Nam Thành, thành phố Hải Châu. Gần đây ở thành phố Hải Châu có một vụ án. Con trai bà Thích Nghiêm là nghi phạm rất quan trọng. Giống như hôm nay chúng tôi đến là muốn tìm Giảng Lương để tìm hiểu tình hình của bà. Đừng nói với tôi bất cứ chuyện gì về nó nữa. Đừng nhắc đến nó trước mặt tôi. Vì anh ta là con trai bà, chỉ vì tôi sinh ra nó thì tôi phải gánh tội thay nó sao? Được, tôi chết rồi, các người sẽ không đến nữa đúng không? Tôi chết rồi, Giảng Lương sẽ được yên ổn đúng không? Được. Hạng Thanh, xin lỗi. Cái khóa này lại không mở được rồi. Vợ ơi, cái khóa này lại không mở được rồi. Em mở cửa giúp anh. Rồi, mở được rồi. Vợ à, ổ khóa nhà mình phải thay thực rồi. Hai người còn đến sớm hơn. Ồ, sao thế? Không sao chứ? Có chuyện gì? Có chuyện gì thế? Đều tại tôi, là tôi không tốt, vốn định giúp cô một tay, không ngờ làm dở cái nồi, còn làm cô sợ nữa. Xin lỗi nhé, vợ tôi nhát gan, có chút chuyện là cô ấy sẽ hoảng. Cô bị bỏng rồi đúng không? Tôi đưa hai người đi bệnh viện. Không sao, chú cứ ở lại với cô đi, chúng tôi tự đi là được. Yên tâm đi, có tôi đây. Được. Vậy ngại quá. Có chuyện gì thì lát nữa liên lạc trực tiếp với tôi. Không sao đâu. Vậy chúng tôi đi trước à? Được. Đi cẩn thận nhé. Em sao rồi? Không sao nữa rồi. Anh ở đây. Đem xem nào. Còn dám đi giật dao nữa à? Nếu anh không làm thì em cũng sẽ làm thôi. Mấy tình huống này để anh làm vẫn tốt hơn. Em sao rồi? Đau không? Lần này hai ta thành cùng chung hoạn nạn rồi. Hoạn nạn mới thấy tình sâu nghĩa nặng. Lời bài hát đấy. Chẳng phải anh không nghe nhạc có lời sao? Danh sách nhạc của giáo sư Giang hơi cũ đấy. Chúng ta đi bệnh viện trước đi.
Vợ ơi, anh đang ở ngoài. Yên tâm, anh về ngay. Chồng ơi, anh đi đâu đấy? Đi ăn chơi đấy. Sau này ông còn dám động vào bãi, tôi đánh chết ông. Sao mồ hôi ra nhiều vậy? Làm gì đấy? Trời nóng quá. Lại đây uống nước đi. Đàn đi. Con muốn nghe. Mẹ. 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 Có người bị thương, mau cứu người. Đồng chí, tỉnh lại đi. Cháu bé. Đồng chí, tỉnh lại đi. Cháu không sao chứ? Đó có thể là cắt cổ tay tự sát. Đưa lấy khăn lại đây. Mau lấy xe tới đây. Ông đừng động vào bãi. Cháu bé, chú là cảnh sát. Chú đang cứu mẹ cháu. Yên tâm nhé. Đừng sợ.
Thế nào? Người nước ngoài biết hàng, chỉ cần loại tốt nhất. Đưa cái này đi. Rất hoàn hảo. Cậu Giang, cậu định để Tưởng Thành làm gì? Cậu Giang, sao vậy? Không vui à? Người với người sinh ra đã khác nhau. Văn Lãng từ nhỏ đã đối với piano. Cái piano đỡm này không đến mức đó đâu. Tôi nói cho cậu biết, cái piano đỡm này cũng giống con người. Cậu coi trọng nó thì nó là thứ đáng giá, cậu không coi trọng nó thì nó chẳng là gì. Đúng không? Vừa rồi anh nói gì? Ý tôi là tôi chỉ hỏi thôi. Đã để Tưởng Thành vào khu sản xuất rồi, cậu định để cậu ta làm gì sao? Đợi anh ta xem đủ rồi thì dẫn anh ta lên. Cảm giác thế nào? Tôi không hiểu. Đại ca Hạ cho anh tới nhập hàng, hàng đều ở đây. Tôi chỉ không ngờ các anh tự sản xuất tự tiêu thụ. Nguyên liệu hảo hạng, thường chỉ cần cách nấu đơn giản. Đơn giản sao? Khó là ở cách quản lý. Tưởng Thành, tôi nghĩ anh cũng thấy rồi. Chú Bảy lớn tuổi rồi, Thu Diệp cần ở bên tôi. Ông chủ Hạ còn có việc riêng của mình. Thế nên bây giờ tôi rất cần nhân tài. Tôi cần đúng người ở đúng vị trí. Anh cần tôi làm gì thì cứ nói. Tôi muốn anh ở lại thay tôi xuất hàng, được không? Được. Dù sao tôi cũng chẳng còn nơi nào để đi. Sao? Có chuyện gì buồn à? Tôi nói sự thật thôi mà. Dù sao giờ tôi chắc chắn đã bị cảnh sát truy nã rồi. Rời khỏi anh tôi không sống nổi. May mà có chốn đào nguyên như thế này, không thì tôi chết thế nào cũng không biết. Thiệt thòi cho anh rồi. Có gì mà thiệt chứ? Chẳng phải tôi cũng ở đây rồi sao? Anh xem, anh ta cũng thiệt mà. Hàng xuất thế nào? Rất đơn giản. Cần gì cho nấy, cần bao nhiêu cho bấy nhiêu. Cô Diệp nói với tôi rồi, anh rành cách thức này nên giao cho anh, tôi hoàn toàn yên tâm.
Người mua là ai? Đến lúc đó người mua sẽ liên lạc với anh qua chiếc điện thoại này. Tôi cũng sẽ dùng điện thoại này liên lạc với anh. Trong chiếc điện thoại này có liên kết với một tấm thẻ ngân hàng. Anh cứ thoải mái quẹt, thoải mái quẹt, thoải mái quẹt. Nghĩ vậy thì cũng được đấy. Vậy thì Tưởng Thành, tôi coi như anh đồng ý rồi đấy. Từ bây giờ anh chính là Lão Hạt. Thế là sao? Lão Hạt chỉ là một danh hiệu. Đó có thể là một ký hiệu, cũng có thể là một thương hiệu, hoặc là một cái tên giả. Khi anh đi lấy hàng chuyển phát nhanh, ai cần thì là người đó. Tùy tiện vậy sao? Người mua chỉ giao dịch qua Lão Hạt. Ai xuất hàng thì người đó là Lão Hạt. Khoan đã, tôi có thể hiểu là giao dịch thành công thì Lão Hạt nhận tiền. Còn nếu thất bại, anh không được phép thất bại. Anh không có tư cách thất bại. Giết cảnh sát, chế tạo ma túy, buôn ma túy. Nếu anh bị bắt, hiểu rồi. Nếu tôi bị bắt thì tôi chính là kẻ chết thay cho anh. Không đúng, không đúng. Anh là một bạn sống của tôi. Anh là một bộ phận trong sinh mệnh của tôi. Nếu anh chết, đó sẽ là tổn thất lớn nhất của tôi. Thật đấy. Có chuyện này tôi thực sự rất tò mò. Tên Thích Nghiêm chết 5 năm trước cũng là một bạn sống của anh sao? Sao lại nhắc đến hắn? Tôi chỉ tò mò thôi. Có lúc tò mò không phải chuyện tốt gì đâu. Nói thế này đi, anh và hắn không giống nhau. Hắn là trời chọn, còn anh là tôi chọn. Trời chọn à? Cái nào cao cấp hơn? Anh cao cấp hơn. Nếu tôi đã là Lão Hạt rồi, vậy có thể bàn điều kiện rồi chứ. Nói đi. Tôi không muốn đánh trận mà chưa chuẩn bị, cũng không muốn làm kẻ ngốc bị người ta xoay như chong chóng nữa. Tiếp tục. Tôi muốn liên hệ bên mua, cho đi trước một lô hàng, có thể ít thôi, để thử đường trước. Thời gian và địa điểm do tôi chọn. Sau khi xong việc chúng ta bàn tiếp những chuyện khác. Được, nhưng gần đây tình hình đang căng, tôi cần cử vài người theo anh. Không vấn đề gì chứ? Không thành vấn đề. Đương nhiên không thành vấn đề. Đại qua phải đi theo tôi. Được, tôi đồng ý với anh. Còn nữa, tôi không thể sống thiếu internet được. Đánh bài, chơi game, ăn lẩu đều lo được cho tôi chứ. Anh Thành, cậu tưởng mình đang đi nghỉ dưỡng à? Đại ca, đời người ngắn ngủi, vui được lúc nào hay lúc đó mà. Vui được lúc nào hay lúc đó à? Được, tôi đồng ý với anh. Tôi sẽ sắp xếp cho anh một căn phòng đầy đủ tiện nghi. Nhưng anh cũng thấy rồi, mỗi căn phòng chỗ tôi đều có camera giám sát, từ ăn cơm đến ngủ 24/24 đều bị giám sát, không có điểm mù. Anh chịu được chứ? Có chịu được hay không, ban nãy các người cũng nhìn thấy rồi. Nếu tôi đoán không nhầm, bên trong chiếc điện thoại này sẽ có hệ thống định vị nghe lén gì đó. Đúng chứ? Thú vị. Anh rất thú vị.
Sớm biết như vậy, thầy nên đi cùng các em. Thầy có đi cũng chỉ thêm một cái băng gạc thôi. Thầy từng là cảnh sát hình sự đấy. Thầy, em có lý do để tin rằng anh em sinh đôi của Thích Nghiêm đã sống đến 5 năm trước, chứ không phải đã mất sớm. Chẳng qua do chúng ta không đào sâu về chuyện sinh đôi này. Hiện tại e là chúng ta sẽ không có thêm tiến triển gì mới từ phía Thích Chân. Chỉ sợ kiểu người như vậy thà chết cũng không hé răng nửa lời. Nhưng Thích Nghiêm không còn là một hình tượng mơ hồ nữa. Hắn có một người anh vì hắn mà chết, một người mẹ vô cùng sợ hắn, và một người cha bị chính mẹ hắn coi như súc sinh. Những thông tin này rất quan trọng với chúng ta. Chỉ khi biết hắn đã trải qua những gì mới dễ tìm ra điểm yếu của hắn. Nói đi nói lại, chuyến đi Hoài Quang lần này cũng coi như có đột phá lớn. Nhưng em thực sự không ngờ Thích Chân lại có thể sống bình thường được. Với năng lực của Thích Nghiêm, muốn tìm ra Thích Chân rất dễ dàng. Nhưng hắn chẳng những không làm hại Thích Chân, không làm hại đồn trưởng Dạng, mà ngược lại làm hại những người không liên quan. Có lẽ là không xuống tay được với mẹ ruột của mình, nên tìm kẻ thế mạng. Những cô gái bị hắn sát hại kia chính là kẻ thế mạng. Như Vậy Hải, Tàn Phong, còn có anh trai em, đều là kẻ thế mạng. Hơn nữa, em cho rằng Thích Chân sống không hề yên ổn, cảm xúc dễ bị kích động, là biểu hiện điển hình của suy nhược thần kinh. Chắc bà ta đã ở trong trạng thái căng thẳng và áp lực cao trong thời gian dài. Dù sống bên cạnh đồn trưởng đồn công an, cũng không thể hoàn toàn xóa bỏ nỗi sợ. Đủ thấy bà ta chịu áp lực lớn đến cỡ nào. Còn những người bị Thích Nghiêm sát hại, họ vừa là mục tiêu, cũng vừa là công cụ. Vậy nên hắn làm việc ác để giày dò mẹ hắn. Chẳng trách Thích Chân không muốn thừa nhận bản thân chính là Thích Chân. Bà ta không muốn nghe gì, cũng chẳng muốn nói năng gì, là vì bà ta hoàn toàn phủ nhận mình có đứa con trai này, cũng phủ nhận sự tồn tại của chuyện này. Tôi đã bóp chết con trai hắn rồi. Con trai hắn đã chết từ lâu rồi. Có khả năng bà ta từng định bóp chết Thích Nghiêm. Chúng ta sớm đã phân tích được Thích Nghiêm bị mẹ ruột ruồng bỏ. Vậy còn cách ruồng bỏ nào triệt để và tàn nhẫn hơn việc tự tay giết chết con ruột mình nữa? Thầy gửi tin nhắn rồi. Nói thế nào? Ông ấy nói tạm thời đừng để phía Giảng Lương phát hiện, để thầy theo dõi. Hai đứa xong việc rồi thì về đi, bảo vệ bản thân an toàn. Địch ở trong tối, ta ở ngoài sáng. Nhất định phải cẩn thận. Ghế đặt ở đây. Đặt tivi ở bên này. Nào đặt bên này. Đặt tivi ở đây. Đúng. Được, đặt loa ở đây. Đúng rồi, đặt đồ ăn trong tủ lạnh đi. Được, bia. Đặt đây. Đúng. Đặt lò vi sóng lên cái bàn kia. Bày biển thế này trông cũng có chút hơi ấm rồi. Tên nhóc này được đấy. Tiền vào còn chưa ấm túi đã tiêu hết rồi. Hắn đã mua gì? Web cá độ bóng đá. Cá độ rồi. Tra trang web đó thử. Tiếp tục theo dõi hắn. Được. Đội Bruce đấu với đội Damien.
Châu Cẩn, về rồi à? Châu Cẩn, với giao hữu còn thiếu một người. Em đăng ký đi. Chị quên rồi sao? Năm ngoái thành tích em tốt quá nên họ đơn phương cấm em thi đấu rồi. Để Triệu Bình đi đi. Em đi tìm đại đội trưởng Đàm phải không? Anh ấy bị cảm, để chị pha thuốc. Sẵn em mang qua cho anh ấy đi. Cảm rồi hả? Châu Cẩn, đi công tác tiện thể hưởng tuần trăng mật luôn. Cảm giác thế nào? Nói chuyện không biết chừng mực gì cả. Chuyện vợ chồng người ta liên quan gì đến cậu? Lo làm việc đi. Tôi tò mò mà. Đồ hóng hớt. Đúng rồi, gần đây điều tra thế nào? Chẳng có tiến triển gì. Đang bàn bạc đổi hướng tiếp cận. Còn chị thì sao? Cũng không tra ra được gì. Trông chừng anh ấy uống hết nhé. Em đi đây. Đăng ký đi. Chị Đan, chuyện đăng ký đừng tính em vào mà. Cậu xuất thân từ đội đặc nhiệm, cậu sợ cái gì? Đó đều là chuyện trước kia mà. Chẳng phải em sợ làm đội chúng ta mất mặt hay sao? Vậy ý cậu là để tôi đi thay cậu thế nào? Đây là chị đang lấy đạo đức ra ép buộc đấy. Để tôi đi. Em không có chạm vào chị ấy. Em không có chạm. Điền tên giúp cậu rồi nhé. Thầy, thuốc chị đang pha cho thầy này. Dặn em phải canh chừng thầy uống. Đúng rồi. Manh mối mới nhất là gì thế à? Em thấy bên ngoài còn chưa biết. Tạm thời giữ bí mật. Tra được thân phận thực sự của Thích Chân sao? Đến hiện tại không có người tên Thích Chân. Sao có thể chứ? Rõ ràng vợ của đồn trưởng Giảng chính là Thích Chân mà. Sau khi được Hội Liên hiệp Phụ nữ cứu sống, bà ta tự nói mình bị mất trí nhớ, chẳng nhớ được gì cả. Đến tên cũng là sau này mới đặt. Có thể nói chuyện quá khứ hoàn toàn không biết gì. Đến người thân cũng không lần ra được. Vậy manh mối là gì thế à? Em xem thông tin này, xem có ẩn ý gì không. Cá độ bóng đá trái phép, lấy thời gian và địa điểm làm ám hiệu liên lạc. Chiều ngày 11 tháng 10, tỷ số 3-4, 3 giờ 40 phút hoặc 3 giờ 04 phút. Một địa điểm bắt đầu bằng chữ bố 95, số 95, xe buýt tuyến 95. Ở đâu ra vậy? Tàng Phong gửi về đó. Tàng Phong không phải là Mạnh Tuấn Phong sao? Nhưng Mạnh Tuấn Phong. Vậy Tàng Phong này, anh có thể nói cho tôi biết là ai không? Thân phận của Tàng Phong chỉ khi bại lộ hoàn toàn, hoặc xác nhận đã chết, hoặc chiến thắng trở về, tôi mới có thể tiết lộ. Sau khi bắt đầu hành động, tôi sẽ để lại điện thoại cho anh. Chỉ cần Tàng Phong còn sống, nhất định sẽ liên lạc với tôi. Nếu hành động không thuận lợi, anh tiếp quản. Phương thức liên lạc ở trong két sắt tại văn phòng của tôi. Mật mã là 951018. Nếu Tàng Phong gặp chuyện gì, hồ sơ mật sẽ được giải mã cho anh. Lúc đó anh tự khắc sẽ biết là ai. Truyện mật. Mạnh Tuấn Phong thì là đúng, nhưng từ đầu đến cuối thầy chưa từng hỏi tổ trưởng Diêu rốt cuộc Tàng Phong có mấy người, liệu có phải nhiều hơn một người hay không. Vậy có thể nào chính là Tưởng Thành không? Cho nên thầy mới gọi em đến. Em xem cái này đi. Đây là trang web nước ngoài giả lập do tổ trưởng Diêu dựng lên. Tàng Phong liên lạc với ông ấy thông qua cách đặt cược bóng đá. Bản đồ. Hồi nhỏ em và Tưởng Thành đã dùng cách này chơi trốn tìm. 95 lượt cược, 95 hồ chứa nước Hà Lý. Thầy đang nghĩ gì vậy?
Em nói thử suy nghĩ của em xem. Đây là manh mối trực tiếp duy nhất mà chúng ta có được. Nếu chúng ta không đi xem thử thì vĩnh viễn không thể xác định suy đoán của chúng ta có đúng hay không. Giáo sư Giang nhà các em đang bận gì vậy? Anh ấy đang giảng bài ở trường, đang bù lại những tiết đã nghỉ trước đó. Thầy muốn bảo cậu ấy tới tham khảo thử. Em thấy được không? Được chứ. Con người anh ấy đáng tin lắm. Thầy biết là đáng tin. Ý thầy là bảo cậu ấy tham gia vào chuyện này có thích hợp không? Có gì mà không thích hợp chứ. Nếu em là người trong cuộc mà cũng thấy không sao thì thầy cũng không cần lo nữa. Đến đây gọi điện cho cậu ấy đi. Trong thời gian giữ chức phó giáo sư, chủ trì đề tài nghiên cứu cấp tỉnh trở lên và đạt thành quả nghiên cứu xuất sắc thì không cần chờ đủ 5 năm cũng có thể được xét lên giáo sư chính thức. Cậu nên để ý nhiều hơn đi. Còn nữa, cũng phải chú ý đến việc chấm công nữa. Tiểu Giang, sắc mặt cậu không được tốt lắm hả? Đau đầu theo cơn. Dạo này ngủ không đủ giấc. Chạy qua chạy lại hai bên đúng là rất mệt. Tôi nghe điện thoại chút. Vậy tôi đi trước đi. Được. Vợ à? Không phải vợ, là lão Đàm. Giáo sư Giang, tôi có việc muốn làm phiền cậu một chút. Bên đội có chuyện gì sao? Cậu xem có thể xin nghỉ qua đây một chuyến được không? Tôi sẽ cố gắng qua sớm nhất có thể. Được. À đúng rồi, tôi báo trước một tiếng nhé. Là về chuyện của Tưởng Thành. Được. Đại đội trưởng Đàm, Châu Cẩn có ở bên cạnh anh không? Có. Đợi chút nhé. Hàng Thanh. Có lẽ cậu ấy đang vội qua đây. Xác nhận rồi, mai giao cái này. Đã nói với bên kia rồi, giao một ít để thử hàng trước đã. Các anh hẹn ở đâu? 3:30 hồ chứa nước Hà Lý. Nhớ đấy, đeo khẩu trang, đội mũ, biết rồi, còn kính râm nữa. Bên đó nắng, để tôi chọn vài người đi cùng cậu. Như vậy lỡ đâu có chuyện gì còn có thể giúp cậu được. Không cần đâu, càng ít người càng đơn giản. Nghe tôi đi, không sai đâu. Nếu cậu bị cảnh sát bắt, chúng ta toi đời hết đấy. Vậy bọn họ giúp tôi kiểu gì? Trước khi cảnh sát bắt được tôi, bắn tôi một nhát cho chết luôn à? Anh cứ nghe lời đại ca Hạ đi. Đây là yêu cầu của lão Hạt. Được. Được thôi. Anh không chắc. Không chắc cái gì? Tạm coi ý của anh ta là 3:40 chiều mai gặp ở hồ chứa nước Hà Lý. Nhưng chiến dịch chim cản trước đó là bài học trước mắt. Trước tiên bọn họ lợi dụng tàn phong để truyền tin giả cho cảnh sát, sau đó lại giăng bẫy dụ địch vào trong. Tôi không dám kết luận dễ dàng.
Đó cũng chính là điều tôi lo lắng. Bi kịch của chiến dịch Kim Cảng tuyệt đối không được tái diễn. Tưởng Thành có phải là một tàn phong khác không? Nếu đúng là vậy thì giải thích dấu chân tay trên khẩu súng thế nào? Còn nữa, giữa cậu ta và tổ trưởng Diêu rốt cuộc có từng liên hệ hay chưa? Chúng ta hoàn toàn không rõ. Nói theo hướng khác, giả sử cậu ta đúng là một tàn phong khác, thì sau ngần ấy năm mà vẫn không thay đổi gì sao? Để em đi. Cách đánh dấu bản đồ này rõ ràng là phong cách của Tưởng Thành. Dù anh ta có phải người của tổ trưởng Diêu hay không, hiện tại chỉ có hai khả năng. Một là đây lại là một cái bẫy, hai là anh ta có điều gì đó muốn nói với phía cảnh sát. Dù là trường hợp nào, nếu em đi, ít nhất Tưởng Thành sẽ không giết em. Đừng quá tự tin như vậy. Đúng vậy. Đừng lúc nào cũng hấp tấp. Sao mà tự tin quá vậy? Tóm lại, việc này phải thận trọng, không thể hành động liều lĩnh nhỉ? Anh, người mặc đồ trắng bên kia em thấy khá giống. Cứ nhìn chằm chằm người ta làm gì? Coi chừng cần câu của mình đi. Thấy người chưa? Vẫn chưa chắc. Sao rồi? Nhận ra tôi không? Anh đang làm trộm đấy à? So với trộm thì không lộ sơ hở chứ. Hoàn hảo, đến ma cũng không nhận ra. Vậy sau này không gọi em là bé Năm nữa, gọi em là nhóc quỷ. Em chắc chắn người này chính là Tưởng Thành. Đúng vậy, thì thấy cậu ta rồi. Có qua đó không? Nhiều người quá. Đợi thêm chút đã. Chỗ này đều là anh câu à? Đúng vậy. Bọn họ đang giao dịch đúng không? Không sai. Đến giờ rồi. Trình độ được đấy nhỉ? Cũng tạm thôi. Chúng ta có qua không? Đi thôi. Hai ta cùng xuống. Em cố gắng tiếp cận cậu ta, xuất hiện trong tầm nhìn của cậu ta, nhưng đừng có tiếp xúc. Khoan đã. Người vừa giao dịch đang đi tới. Có động vào người này không? Đừng làm cậu ta cảnh giác vội. Đi thôi. Đi không anh? Vội gì chứ? Bám sát quá là lộ lắm. Cũng đúng. Gửi biển số xe và loại xe cho Bạch Dương. Bảo cậu ấy kiểm tra đi. Vâng.